Nhanh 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 nhanh, thay quần áo đi ăn cỗ. Bà ngoại đang chờ, nhanh nhanh. Ủa, lại được đi ăn cỗ hả mẹ? Ăn cỗ ở đâu hả mẹ? Dê, lâu lắm rồi con mới được đi ăn cỗ. Dê. Chờ con nhá, con đi thay quần áo. Chờ em ơi. Lệ nha. Túi to hay túi nhỏ hả chị? Thôi, túi này thôi. Ủa? Hai đứa làm cái gì đây? Tụi con đang lấy phần mang về mà. Khiếp, mẹ làm như lạ lắm đi. Mẹ toàn dặn tụi con mang túi bóng còn gì. Lần này á, tụi con tự túc nhá, không cần mẹ phải dặn. Ui ngại quá, không phải lấy phần về đâu. Cất đi. Lần nào ăn cỗ về á, nhà mình á, mấy ngày không phải mua thức ăn đi chứ. Ui xấu hổ quá, con về nhà. Dạ, lấy nhiều á mẹ. Thế này được chưa mẹ? Ăn rồi chị. Lấy nhiều mà con, cho túi bà lại lấy cho. Vâng.